온 세상이 나를 등진 것 같이 슬프다가도 어느 날은 찢어지게 웃습니다. 우리의 우정은 늘 과하고 사랑엔 복수무책이고 가정은 뜨겁습니다. Hello mọi người, hôm nay là ngày thứ hai nha, mình ở Hàn. Và nếu mọi người chưa xem ngày thứ nhất tụi mình đã đi đâu làm gì thì nhớ xem nha. Ngày 2 lúc đầu nhà mình tính dành cả ngày đi tàu xuống Starfield Suwon chơi, nhưng chú tài xế hôm chở nhà mình từ sân bay về khách sạn á, nhắn tin hỏi nhà mình là có muốn đi tour ngày gồm 3 địa điểm là có Alpaca World cách Seoul 3 tiếng và cái chỗ Kanjeong Rail Bike và cuối cùng là đảo Nam Mi không. Thì nhà mình thấy cũng hay nên quyết định là đi tour đó luôn. Chú tài xế thì recommend nhà mình nên đi sớm, tại vì cái chỗ Alpaca World 10 giờ mở cửa mà đi từ Seoul tới đó 2 tiếng mấy, gần 3 tiếng lận. Cho nên 7 giờ 30 là nhà mình đang sáng sơ xong bắt đầu đi rồi. Mà cái đường từ Seoul hướng về phía đó là toàn núi không luôn á các bạn. Mình đi qua không biết là hơn 10 cái hầm chưa á, hầm ngắn hầm dài toàn là băng núi không à. Hầm nào cũng giống nhau hết, mình thấy rất là giống trong phim luôn á. Đi tới đây là ra vùng ven ở đồng quê của Hàn Quốc rồi đó các bạn ơi. Trời, nó y như trong phim mình coi luôn á. Mấy cái nhà là mấy cái mái nó kiểu như vậy á. Xong ở trước nhà là có máy hũ kim chi luôn, nhà nào cũng vậy hết. Xong rồi nuôi bò, rồi có nhà kính trồng cây các thứ, nó siêu dễ thương luôn. Ok, sau mấy tiếng ngồi xe băng núi băng rừng thì mình cũng đã tới nơi. Bây giờ là 10 giờ kém, là chưa tới giờ mở cửa mà cái bãi xe nó đã đông như vậy luôn rồi á. Cái này nó giống như là mấy cái Mongolland ở Đà Lạt á mọi người, nhưng mà với cái quy mô lớn hơn, đầu tư bài bản hơn, cho nên là có thang máy rồi này nọ, sạch sẽ lắm. Ở dưới cái chỗ đậu xe là sẽ có bán đồ ăn thức uống rồi toilet này kia, xong rồi từ đó mình sẽ đi lên thang máy, xong đi bộ một tí nữa là sẽ tới cái cổng chính của nó. Đó, lên trên này thì cũng có đồ ăn, cà phê, lại chỗ bán quà lưu niệm, rồi chỗ mua vé nữa. Thì bây giờ mình sẽ vô mua vé nha. Đó, các bạn thấy chưa, tới 10 giờ mà đã xếp hàng cỡ đó luôn rồi á. Mà cảnh trên đồi nhìn xuống đẹp lắm luôn á. Có 10 độ thôi cho nên khá lạnh. Ok, có vé rồi, bây giờ mình sẽ kiếm cái map nha. Thì trong map là cũng nhiều con lắm luôn á. Có thỏ nè, capybara nè, chim, rồi cáo, rồi nhiều thứ. Ok, người ta mở cửa rồi, bây giờ mình sẽ vô nha. Giờ quẹt thẻ là vô thôi. Nhưng mình chỉ có 40 phút để tham quan hết cái chỗ này thôi, cho nên mình sẽ lựa những cái con mà mình muốn coi nhất. Thì đầu tiên sẽ là con alpaca. Video này hơi dài nên các bạn bới tô cơm ăn rồi coi nha. Đó, các bạn thấy là trên đồi không, cho nên lúc nào cũng phải leo lên dốc hết trơn á. Lúc này vừa vô cổng là nhân viên đã gọi khách vô để chuẩn bị cái show alpaca rồi á. Mình không biết là một ngày thì chỗ này sẽ làm show này mấy lần nữa, nhưng mà vừa vô là mình đã thấy luôn rồi. Đó, bây giờ mọi người sẽ xếp hàng trước chuồng vậy nè, đi từ từ vô, mỗi người sẽ được phát cho một nắm đồ ăn vậy nè. Vui một cái á, là mình sẽ được ở trong chuồng, chứ mình không được ở ngoài, mà mấy con kia ở ngoài chạy vô chuồng cho mình chơi. Thì mình thấy nó lạ ở cái cách tổ chức như vậy nè. Mọi người sẽ vô trong chuồng xong rồi xếp hàng quay quanh cái hàng rào vậy nè. Chỗ nào trống thì cứ xếp hàng nối vô nhau vậy á. Nhưng mà đừng có để người ta đứng trước mặt mình là lát nữa mình sẽ không có thấy được.
Đó, khách vẫn vô liên tục luôn các bạn ơi. Mình nghĩ là người ta đợi cho khách vô kín cái chuồng rồi thì mới thả con alpaca vô. 날씨가 약간 쌀쌀했는데요. 우리 여러분께서 우리 들어오자마자 이게 또 따뜻하게 빛이 비춰주고 있습니다. 자, 오늘 또 알파카를 보시면요. Nè đó, tụi nó ở trên kia kìa thấy không? Rồi cái khúc này giới thiệu nha các bạn ơi. Nói dài lắm mà nghe tiếng Hàn không à, nghe chữ được chữ không hiểu gì hết trơn. Very good, thank you. And alpaca word has magical spell. Magical spell is 이리와. 이리와 means come here. If you tell all the animal to 이리와, animal will come to you. When I say 하나, 둘, 셋, everybody say 알파카야 이리와. Very good. One more time. When I say 하나, 둘, 셋, everybody say 알파카야 이리와. Thank you, thank you. Okay, look over there in the direction. Look over there. 자, 위쪽을 보고 한번 여러분들 외쳐보도록 하겠습니다. Okay, everybody. 하나, 둘, 셋. 알파카야 이리와. 자, 우리 패시네블의 알파카 친구들이 여러분들의 목소리 듣고 그리고 알파카 문자로 모두 뛰어내려오고 있습니다. 자, 우리 친구들 내릴 때 예쁜 영상과 사진을 한번 찍어보시길 바랄게요. 자, 우리 친구들 코너를 통해서 여러분들 우리 옆쪽 길로 뛰어내려오고 있는데요. 자, 우리 다른 분들은 어디를 봐야 되냐? 뒤를 돌아서 그쪽에 있는 문을 한번 바라봐 주세요. Okay, everyone, look at the behind. Look at the behind. Hello, alpacas. 자, 우리 알파카 친구가 여러분들 즐겁고 재밌는 행복한 시간 보내시길 바라겠습니다. 자, 다시 한번 주의사항 알려드리면요. 우리 알파카 친구들 무기를 정말 던져주세요. 우리 친구 머리 나오면 치마일까 그렇게 할수 있습니다. Đi ra sau lưng chụp hình con, đi ra sau lưng. 두 개씩만 모아서 보내주시면 좋을 것 같고요. 저는 절대 뒤로는 따라가지 말아주세요. 저 뒷발적일 수 있으니까 우리 절대 뒤로는 따라가지 말아주세요. When you feel one or two color come around the pretty, the elephants, that's a little bit beautiful flower. One or two colors. Sorry, excuse me. 자, 여러분들 여기서 끝이 아니고요. 이번에 뒤를 돌아서 왼쪽 하늘을 한번 바라봐 주세요. Okay, everybody, look at the left sky. Look at the left sky. Bye bye. Peace out. Bye, show. Đó, một show là sẽ như vậy các bạn. Nói chung là dễ thương lắm. Xong rồi coi xong thì mình sẽ đi lên dốc để coi tới mấy cái chuồng của mấy con khác. Lúc này cái đèn nó vẫn chớp nha các bạn ơi. Tại vì mình chưa biết cách fix. Cái con cáo này là lần đầu mình thấy luôn á. Kế bên cái chuồng con cáo là chuồng của con capybara mà có một con thôi cho nên nhìn nó buồn hiu à. Xong rồi mình tranh thủ coi được chuồng của con bò ú, chuột lan nhà, guinea pigs, mình không biết nó gọi là con gì nữa. Đó, nhưng mà nói chung là dễ thương lắm. Kế bên là chuồng của mấy con thỏ luôn, siêu nhiều con.
Coi được thêm mấy con đó là hết 40 phút rồi nên mình phải đi về để đi bên Gangchong Rail Park. Ở đây nó có mấy cái con dấu như vậy nè, để mình đi tới cái chuồng nào là mình sẽ đóng dấu á, mà không có thời gian để đi luôn á. Xong rồi đi ra ngoài cửa ghé vô cái chỗ mua đồ lưu niệm xíu để tham quan. Thì mình quyết định là mua cái 500 này. Dù là nó xa nhưng mà làm du lịch rất là bài bản, toilet siêu sạch luôn, chuồng trại cũng sạch nữa. Xong rồi ở đó bán snack nữa, mua thử ăn, thấy nó cũng ok. Ghi là cookies nhưng mà nó là sợi nha các bạn. Ăn giòn giòn vui miệng vậy thôi chứ nó cũng bình thường mà. Có cái cây này ngon hơn nè, mình thích ăn cây này ghê. Ăn kiểu cái texture nó giống khô bò, beef jerky, còn cái vị nó giống chà bông á, mặn mặn ngọt ngọt. Giờ nhà mình tiếp tục đi từ Alpaca World về Gangchong Rail Park, cách Alpaca World cỡ 40-50 phút, hướng ngược lại Seoul luôn. Cho nên là cái lịch trình của mình nó sẽ giống như cái hình này nha. Trời lạnh mà đang còn mùa xuân nữa cho nên ven đường nhiều hoa lắm luôn á. Ven đường quá trời hoa, hoa đào, đồ đủ thứ luôn. Đi trên đường là mình thấy có hội đua mô tô nữa nha. Đường đèo này đua đã lắm nè. 쓸쓸하던 그 골목을 당신은 기억하십니까? 지금도 난 기억합니다. 사랑한단 말 못하고 애태우던 그날들을 당신은 알고 있었습니까? 철없었던 지난 날의 아름답던 그 밤들을 아직도 난 사랑합니다. Rồi tới nơi rồi, tới cái chỗ Rail Park rồi nha. Lúc mà mình chưa tới đây á là mình chưa bao giờ nghe về cái tên chỗ này luôn, mà cũng không bao giờ biết tới cái mô hình này luôn á. Cái chỗ này là hoàn toàn mới với mình luôn, mình mới biết tới buổi sáng này thôi á. Kiểu là đó giờ chưa bao giờ thấy trên mạng luôn. Chú tài xế giúp nhà mình mua vé xong rồi thì giờ tụi mình sẽ xếp hàng để lên ngồi cái xe nha. Xếp hàng cũng hơi lâu á cho nên ra đứng chụp vài bộ ảnh nha. Người ta sẽ chia ra làm 2 hàng, một hàng là sẽ cho xe 2 người đi, một hàng là xe 4 người đi. Giá thì các bạn có thể kiếm trên Klook á. Rồi đó, tới lượt mình này nè. Trời, nói thì các bạn là lần đầu mình thấy cái kiểu này luôn á. Kiểu nó là cái đường ray thiệt luôn chứ phải đồ chơi nữa. Cũng không có giống roller coaster luôn. Nó kiểu là cải tạo lại từ cái đường ray cũ mà không xài nữa. Hay ghê luôn á, chưa bao giờ thấy, nghe tới hay là biết tới cái kiểu này luôn á. Nhà mình đi 4 người thì cái ghế nó sẽ như vậy nha. Có mấy cái bàn đạp giống như là đạp vịt vậy á. Xong rồi kế bên có cái rổ để đồ. Mình hào hứng lắm rồi đó. Tại vì mình không biết là phía trước là cái gì, mà cũng không biết là đường ray này nó dài bao nhiêu luôn. Coi như là đi chơi là đi tới đâu biết tới đó, không tìm hiểu một cái gì luôn á. Đó, mấy cái xe xanh đó thì sẽ cho 2 người ngồi. Cái đường ray thì không có êm đâu, nó cũng tiếng sình sịch giống như là đường ray xe lửa, không khác gì hết trơn á. Nhưng mà cảnh rất là đẹp luôn, kiểu đạp chill, không có bị mệt, đạp từ từ ngắm cảnh thôi à. Mà nãy mình xếp hàng nó còn nắng chứ lúc mà mình đạp thì nó không nắng lắm, gió không à, đã lắm. Càng đạp thì mình mới càng biết là cái đường ray này đi van qua nguyên cái thị trấn ở khu đó luôn á. Có đường hầm nữa, băng hầm đồ tùm lum hết trơn. Nói chung là không tìm hiểu trước cho mình cái cảm giác mà kiểu hồi hộp không biết sắp tới là cái gì á. Nói chung là siêu hào hứng, siêu vui luôn. Mỗi cái hầm là người ta sẽ decor mỗi cái team khác nhau luôn á, rất là dễ thương.
bạn thấy không, nó chính xác là cái đường sắt mà bỏ không xài nữa luôn á, kiểu đường sắt cũ hồi xưa á. Mình thấy người ta tận dụng lại như vậy siêu hay luôn. Băng qua cả suối nè, nói chung nhiều cảnh lắm, xong rồi có thêm mấy cái hầm nữa cơ. Cái hầm này là làm cho mình bất ngờ nhất luôn á, tại vì mình không bao giờ nghĩ là thổi bong bóng cho một cái hầm luôn á. Nói chung là siêu hay. Mình để ai nghĩ ra được để thiết kế ra mấy cái này á. Xong rồi còn có loa bật nhạc nữa, kiểu đơn giản nhưng mà dễ thương vãi. Kiểu đi cái này vừa hóng mát mà vừa giúp cho mình kiểu thấy được toàn bộ cái phong cảnh xung quanh của cái khu đó, nhà cửa, đường xá, rồi người dân đồ á. Nhưng mà mình sẽ không có được la lớn nha, tại vì nhà xung quanh sẽ nghe á. Kiểu thấy một cái khung cảnh rất là đời thường, rất là Hàn Quốc luôn. Nó không có bị đại trà giống như là ở Seoul. Nó rất là bình yên luôn á. Mùa này còn lạnh, cây còn khô chứ hoa đẹp lắm luôn á. Hoa dại ven đường quá trời luôn. Đó, mọi người đang ngồi ăn tiệc cuối tuần nhậu nhẹt nè. Không, cái này là để kéo cái xe này ngược lại. Cái này nó chỉ đi một chiều thôi mà. Đó, khúc này là mình mới biết là không phải đạp lại nè, sẽ đi đạp ra tới cái chỗ đó luôn, là dừng lại luôn chứ không quay về bên kia nữa. Có khúc mà nó có để máy chụp ảnh để chụp lại mình nữa, lát nữa mình ra kêu mình rửa ảnh á, y chang như là cái Alpine Coaster ở mấy cái VinWonder á. Nhưng mà lúc mà mình đi ra về mình lại quên lấy mất hình mất tiêu luôn rồi. Khúc này là sắp tới rồi nè, đạp thêm một tí nữa là sẽ tới nơi. Tới đây là hết đường rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ xuống xe rồi tới cái chỗ này là chỗ nghỉ mệt, ăn uống, đi toilet rồi lấy hình đồ á. Đó, cái chỗ photo booth đó là chỗ lấy hình đó, mà lúc đó mình ra check là chưa có hình của mình, cho nên là sau đó mình quên lấy luôn. Được cái chỗ này có đúng một xe bán thôi, cho nên là nó không có bị lộn xộn tùm lum rồi rác rết đồ á. Mà được cái bên cái đầu bán vé là người ta đã tính cái số lượng trước hết rồi, để cái bên bán đồ ăn này không có bị quá tải, cho nên không có chen lấn gì hết, rất là khỏe luôn á. Mình gọi 2 cây chả cá với lại 2 cây su tốc nha.
Đó, ai muốn ăn muốn uống gì thì mua, còn không thì ngồi đợi chỗ đó cho tới khi mà cái xe lửa này tới đón đi về phía bên kia thôi. Thì từ cái chỗ nghỉ này đi cái xe lửa này thêm một tí nữa là sẽ tới cái ga cuối cùng của cái khu Kangjeong Rail Park này. Thì lúc mà đón về là sẽ đón bên cái ga đó chứ không có quay lại cái chỗ lúc đầu mua vé nữa nha. Mình ước chừng là từ lúc mua vé xong rồi đạp cái xe vòng vòng thị trấn, băng núi, băng hầm đồ á, rồi đi tới ăn uống ngủ nghỉ, rồi đi cái xe lửa này về nữa thì khoảng tầm 1 tiếng rưỡi. Mình nghĩ vậy. Xe lửa mới sạch sẽ lắm, nhìn nó giống như là mấy cái xe lửa đi ở Thụy Sĩ vậy á. Kiểu kính bự xong rồi đi ngắm cảnh núi rừng đồ á. Chỗ này con nít đi cũng nhiều mà couple đi cũng nhiều, kiểu như là một cái hoạt động để đi trải nghiệm cuối tuần vậy á. Cái mô hình này mình thấy rất là hay, tại vì mình vừa có thể ngắm cảnh hòa mình vào với thiên nhiên mà không cần phải ngồi xe hơi, xe đò hay là phải đi hiking đồ này nọ. Rất là phù hợp với lại gia đình và những người lười như mình. Mà nếu mà lái xe để đi ngắm cảnh thì quá nhanh rồi, khỏi nói rồi. Mà nó sẽ không có chậm rãi để mình có thể tận hưởng được hết cái thiên nhiên, cái không khí trong lành giống như là đạp cái xe hồi nãy. Với lại là đạp xe đó cũng coi như là tập thể dục một chút, vừa không mệt mà vừa được ngắm cảnh nữa. Mà nó cũng không dùng xăng nên khá là bảo vệ môi trường, không có thải khói bụi ra môi trường, cho nên lúc đó cái không khí siêu trong lành luôn. Mình hít lấy hít để coi như là lọc phổi luôn á. Đã vậy nó còn là đường ray riêng cho nên không có ai giành với mình hết, mà mình cũng không phải căng mắt ra tập trung lái xe, mà cũng không có kẹt xe, với lại còn có nhân viên bảo trì liên tục nữa, cho nên mình không có cần phải nghĩ gì hết, chỉ cần xách đích đi thôi. Đó, xe lửa đi một tí như vậy là tới cái con sông này, là tới nơi này nè. Bây giờ đi xuống xe rồi gọi xe đi về thôi. Đây là cái bản đồ của cái đường ray nè. Cái chỗ mua vé và cái chỗ mà điểm đón cuối á, là nó khác nhau, nó cách cũng xa á. Nhưng mà chú tài xế của mình thì biết rành rồi, cho nên là mình vừa tới là chú tới đón luôn. Mình tìm thì mình thấy ở đó cũng có cái shuttle bus, là cái xe đưa đón miễn phí này để trở về lại cái chỗ mua vé hồi đầu á. Nhưng mà không biết giờ còn không. Đó, đây là trạm cuối cùng của nó nè. Ở trong này thì không có cái gì hết á, giờ chỉ đứng ở đây xong rồi bút xe đi về thôi. Thì giờ nhà mình sẽ chạy qua đảo Nami nha. Ok, tới đảo Nami rồi nè. Mình thấy đảo Nami thì có nhiều người Việt Nam đi nha, chứ còn chỗ sáng giờ mình đi là không có thấy Việt Nam luôn á. Bây giờ là 1 giờ 40 phút chiều rồi, nhà mình đói quá cho nên là sẽ tạt vô ăn taco bell luôn nha. Cái quán này nó ở ngay cái bãi gửi xe của cái đảo Nami luôn á, cho nên vô cái là thấy cái quán này liền, với lại thêm mấy quán khác nữa. Đây là cái menu của nó nè. Bữa đó nhà mình chọn cái set C cho 4 người ăn là 70.000 won. Quán cũng rộng lắm, đi co là vẽ đầy tường giống vậy, giống như mấy cái nhà hàng Seafood Boy ở Mỹ á. Đó, mỗi người đeo một cái tạp dề như vậy, xong rồi đợi đồ ăn ra ăn thôi. Đợi cỡ 5-10 phút gì á là người ta bưng ra cho mình một chảo bự chà bá luôn. Cái món này thì mình đã có ăn ở Việt Nam một lần rồi, mình nhớ là mình ăn trên đường Phan Xích Long á. Nhưng mà bây giờ mới được ăn cái chỗ original nè. Trong set là có cái phần miếng này nè, hơi bị ngon luôn á, mình rất là thích ăn miếng Hàn Quốc. Còn cái chảo ở taco bell thì mình cứ trộn qua trộn lại vậy cho gà nó chín á. Ok, bây giờ các bạn múc ăn miếng cùng chị em mình nhá. Còn cái taco bell kế bên là cũng có nhân viên tới canh thường xuyên để coi nó chín chưa rồi trộn giùm mình luôn á. Bây giờ thì nó chín rồi nè, ăn thôi. Ôi siêu hấp dẫn luôn đi, ngon vãi. Món này ăn không giống mình cũng được, hoặc là ăn cuốn rau giống chị mình cũng được nè. Cách cuốn rau thì nhân viên có chỉ luôn nha. Đó, ví dụ mà ăn hết cái chảo thấy chưa có đã thì gọi thêm tô cơm giống như mình trộn vô ăn chung nè. Vị vừa phải, ăn rất là ngon. Trời, ăn bữa giờ cái gì cũng khen hết trơn, bởi vì mình không có làm review đồ ăn được á. Nhìn nó hơi thập cẩm, không có được bắt mắt lắm, nhưng mà ăn ngon lắm nha. Cái tteokbokki này là bữa giờ mình mới ăn á. Bữa đi chợ đêm ngán quá chưa ăn. Ok, no bụng rồi, tính tiền rồi. Bây giờ nhà mình sẽ ra đảo Nami nha.
Cái tháp này hồi đầu mình không biết nó là cái gì, tự nhiên xây một cái tháp cao thiệt cao ở giữa đây. Nhưng mà sau đó mình biết nó là cái trụ để zipline qua đảo nha. Từ chỗ zipline đi bộ vô một tí thì đây là cái chỗ mua vé nha. Đó, xong rồi mình đi vô tới cái bến tàu này nè, đợi tàu tới để chở qua đảo thôi. Cái đảo Nami này á, người ta làm theo một cái concept là một quốc đảo nhỏ. Cho nên là các bạn sẽ thấy người ta để tên là Naminara Republic. Còn tụi mình hôm nay sẽ đóng vai khách du lịch đi tới tham quan cái quốc gia mới này nha. Ở đây thì nhiều cách để qua đảo lắm. Muốn đi zipline trượt qua cũng được, mà muốn đi jet ski này cũng được luôn. Còn tụi mình chọn cách tiết kiệm nhất thì đi cái tàu này nha. Đó, có đủ cờ luôn, các bạn thấy cờ Việt Nam không? Còn cái cờ màu xanh ở đằng trước đó là cờ của đảo Nami đó. Giờ tụi mình sẽ đứng đợi mọi người từ trên tàu đi xuống để mình đi lên tàu nha. Tàu khá đông cho nên là tụi mình chọn đứng ở ngoài ngắm cảnh, với lại gió cũng mát nữa. Nước của cái con sông này xanh rất là đẹp luôn á. Cảnh núi rừng đồ siêu đẹp. Mình đứng ngay dưới cờ của Hồng Kông nha. Đây là cái đường zipline này, nhìn vậy chứ nó dài với lại nó cao lắm luôn á. Để cho mọi người dễ hình dung thì đây là cái map của tụi mình nha. Đó, thì lúc đầu tụi mình sẽ mua vé ở cái chỗ Immigration Office này. Xong rồi sau đó sẽ đứng đợi ở cảng và đi qua cái đảo thôi. Bên phát cái cồn đảo này ban đầu nó là cái phần đất liền ven sông gắn với lại cái phía bên kia kìa. Nhưng mà sau đó người ta xây dựng cái đập thủy điện, cho nên là nước sông nó dâng lên ngăn ra thành một cái đảo như vậy luôn. Xong rồi người ta làm du lịch cho tới bây giờ. Mình nghĩ là đi zipline nó sẽ nhanh hơn là đi cái tàu này á, cho nên ai muốn lẹ thì đi zipline nha. Ok, nói chị một hồi thì cũng sắp tới rồi. Hồi trước cỡ 10 năm về trước á, là mấy công ty du lịch Việt Nam mà làm tour Hàn Quốc là mình thấy lúc nào cũng có đảo Nami trong đó hết trơn, không biết bây giờ còn không. Mình đi đầu tháng 4 thì đảo còn hoa đào trắng rất là đẹp nha. Nhưng mà đảo Nami là 4 mùa đều có những nét đẹp khác nhau, rất là đẹp luôn. Mình sẽ để ảnh cho các bạn coi nha. Đây là hình đảo Nami và mùa xuân là cái mùa mình đang đi, nhưng mà mình đi cuối mùa xuân rồi cho mình không có thấy hoa đào hồng. Đảo Nami này thì sẽ nghiêng về ngắm cảnh, đi dạo, chụp hình với lại cây cỏ hoa lá. Tại vì mình thấy nó chỉ có cái chuồng đà điểu này với lại một cái quán cà phê brunch thôi à, chứ ngoài ra cũng không có gì lắm. Mùa này đi đảo Nami thì mình thấy trời mát, nắng đẹp. Nhưng mà cây cảnh thì không có được rực rỡ với lại đặc sắc lắm so với lại mùa thu, mùa đông hoặc là mùa hoa đào hồng á. Đây mình sẽ quay một vòng sơ sơ xung quanh cái đảo Nami cho các bạn tham khảo nha. Mình rất là thích cái hàng cây này cho nên là mình đã chụp được rất là nhiều tấm. Cái dàn hoa đào trong này thấp cho nên là sẽ dễ chụp hình cận mặt hơn nè. Mình sẽ để một số hình của mình cho các bạn coi nha. Nắng chiều nó lên mấy ảnh mình sẽ ra cái màu đó. Còn đây là cái quán ăn brunch mà mình nói nè. Ở đây thì có thêm một cái hồ nước với lại có mấy con vịt bơi bơi nữa nè, rất là dễ thương. Nhìn kiểu siêu bình yên luôn. Nói chung là không có khác gì một cái công viên ở nằm trên giữa con sông hết trơn á. Tới đây là 3 giờ 20 phút chiều rồi, chuẩn bị hối rồi, cho nên cho mình tạo dáng thêm mấy nét nữa rồi đi về nha. Rồi bây giờ bị hối rồi, bây giờ phải đi bộ lại ra cổng xong rồi ngồi đợi tàu để đi quay về thôi. Tạm biệt đảo Nami xinh đẹp, hẹn một ngày không xa. Nhà mình đứng đợi tàu cũng cỡ 5-7 phút gì là tàu tới rồi, cho nên là đi về thôi. Ê, mình muốn sắm cái cây Insta 360 này giống ông chú này quá các bạn. Rồi tới bến rồi đó, bây giờ đi ra bãi xe kiếm cái xe của chú tài xế rồi đi về thôi.
Lên xe ngồi một cái là đúng 4 giờ chiều luôn, cho nên là bây giờ sẽ chạy thẳng về Seoul. Mình sẽ dành hết một đêm cuối cùng ở Seoul để mà đi mua tất cả những gì mà hôm qua tới giờ mình chưa có đi. Trời ơi, đi Hàn Quốc có 2 ngày à, chưa có đã gì hết trơn á. Mai là phải về rồi. Đây là sông Hàn nè, hôm qua tới giờ đâu có thời gian để đi ra sông Hàn chơi đâu. Không có thời gian đi picnic sông Hàn gì hết trơn á. Lúc chạy về là ngày Chủ nhật mà còn bị kẹt xe nữa chứ. Tới 6 giờ mấy mới về tới khách sạn lận. Đi về tắm một cái là ra chợ đêm ngay lập tức luôn. Không có thể nào mà phí thêm một tí thời gian nào nữa hết á. Cho nên là ưu tiên hàng đầu của mình sẽ là Olive Young thay vì đi ăn. Mình vô mình tranh thủ mình vơ được cái gì là mình vơ hết luôn. Ê, cái máy này mình coi trên TikTok là sẽ được free sample gì á, mà vô cái máy hư cái nhân viên không giải quyết luôn. Thấy ghét quá cho nên qua coi mấy chú BTS nha các bạn. Mình không phải fan cho nên là vô coi cho biết với người ta thôi à. Xong rồi tụi mình đi ra chợ đêm kiếm coi có muốn ăn cái gì nữa không. Thì mình thấy cái quầy của bà chị này, chỉ đẹp mà chỉ còn ngầu nữa các bạn ơi, lửa không à. Chỉ bán mấy cái xiên sò điệp với lại tôm nha. Trời ơi, cái con sò điệp con nào con đó bự chà bá luôn, cho nên mình sẽ lấy một xiên sò điệp. Mình nhớ không làm một xiên full sò điệp sẽ là 15.000 won. Một xiên như vậy là có 5 con bự nha. Ăn thôi nha. Nhà mình đi qua đi lại mấy cái sạp ở ngoài không có biết ăn cái gì hết, cho nên là luồn vô hẻm thì tìm được cái quán này. Info của quán này thì mình tìm mãi không ra. Tìm cái số điện thoại thì có một quán khác nó cùng số điện thoại này mà nó lại ở chỗ khác, mình không có biết là cùng chủ hay không. Cho nên là nếu các bạn muốn tìm quán này các bạn cứ tìm địa chỉ Soy Sauce nha. Soy Sauce Miền Đông là nó cùng tòa nhà là cái quán này luôn. Soy Sauce lầu 2 thì quán này lầu 3 á. Quán này được cái bán đủ món hết trơn á, có thịt nướng, heo nướng rồi heo đen gì của Hàn Quốc nữa. Rồi có cả bò sống, bạch tuộc sống với lại ghẹ ngâm tương nữa. Đây là một số banchan và nước chấm mà người ta cho mình nha. Phải có rượu gạo mặc curry thì mới đúng bài chứ các bạn. Rồi 2-3 vô thịt bò ra rồi nè. Ăn miếng bò nào cũng mềm ngon hết trơn luôn á. Nói chung là siêu đã luôn. Đó, các bạn thấy có ngon không? Rồi xong rồi lụm một miếng ăn nha. Ngon quá. Còn đây là cách người Hàn ăn thịt nướng nha. Đầu tiên là cuốn rau nè, bỏ kim chi vô nè, bỏ thịt vô nè, rồi thêm samchang nữa là xong. Bỏ miệng ăn thôi. Mình quên mất mấy cái phần bò mà nhà mình gọi ở trong menu nó tên là gì luôn rồi. Nhưng mà đi chơi mà đại đi ngon rồi được. Trời ơi, quay cái gì vậy trời. Ok, ăn xong bò thì nghệ ngâm tương với lại canh kim chi cũng ra luôn rồi. Cái này là lần đầu tiên mình ăn ghẹ ngâm tương luôn á. Lần đầu ăn ghẹ ngâm tương mà còn ăn ở Hàn Quốc nữa, nó đúng bài kinh khủng luôn. Đó, mình coi người ta mukbang cái ghẹ ngâm tương này là người ta hay bóp như vậy đó. Nhưng mình bắt chước nó đúng nha. Rồi, first bite nha. How is it? Rất là tươi, không có bị cay. Không có cay hả? Tại vì mình là một đứa siêu ghiền sashimi luôn, cho nên là món này mình khá là thích nha. Đó, gặm hết mấy cái ngoe xong rồi mút cái thân, xong rồi là giờ mình sẽ ăn tới cái mai cua nha. Mình siêu thích ăn mấy cái mai mà nó có cái gạch đỏ âu như vậy á. Làm vội một tí rượu rồi mình chuyển qua món tiếp theo là bò sống. Món này cũng là lần đầu tiên trong đời mình ăn luôn á. Để ăn món này thì mình cứ trộn cái trứng ở trên với lại cái thịt bò thôi chị. Mình chậm quá cho nên mình tua nha. Người ta sẽ cho mình thêm mấy miếng lê màu trắng trắng đó đó để ăn kèm lê, siêu ngọt luôn. Rồi bây giờ là reaction của chị mình nha. Xong giờ là tới lượt mình ăn nha. Theo mình thấy thì nó rất là dễ ăn luôn, nó không có bị tanh hay gì hết đó. Nhưng mà cái thịt bò ướp hơi bị mặn so với khẩu vị của mình. Mình nghĩ là ăn kèm với cơm sẽ ngon. Xong rồi nhà mình có gọi thêm mấy phần thịt nướng này nữa, nhưng mà mình không nhớ là thịt gì. Nhưng mà nói chung tất cả với mình đều rất là ngon luôn. Ăn bữa này thì mình không rõ tổng bill là bao nhiêu, nhưng mà nó không có rẻ nha mọi người. Ăn ở Hàn Quốc, đi chơi ở Hàn Quốc không hề rẻ luôn. Thậm chí nó là 1.9, 1.10 với ở Mỹ luôn á. Nhưng mà được cái là ăn về không có bị đau bụng gì hết nha. Đồ ăn rất là chất lượng, rất là sạch sẽ. Đó, rất là ngon, rất là sạch luôn. Trời, giờ mình nhìn lại mình thèm quá. Xong rồi chúc họa bằng tô miếng này ăn cho nó ấm bụng là xong bữa tối ngày hôm nay rồi. Đó, cái quán nhà mình ăn là cùng tòa nhà lại Soy Sauce Miền Đông, trong cái hẻm đối diện Olive Young Miền Đông nha các bạn.
Vậy là hết một ngày cuối cùng của mình ở Hàn Quốc rồi. Đó các bạn thấy không, đêm cuối cùng nó còn mưa nữa nè. Sấm chớp đùng đùng luôn. Lúc đầu mình tưởng mưa nhỏ nhưng mà càng ngày mưa càng lớn, cho nên là tụi mình chạy về khách sạn luôn, sẵn ngắm phố Miên Đông lần cuối trước khi mà tụi mình rời đi. Ngày mai là 4 giờ sáng là tụi mình phải dậy để đi ra sân bay rồi. Mà giờ cũng 10 giờ kém rồi nên thôi về khách sạn tắm rửa, sửa soạn rồi đóng đồ để ngày mai đi liền. Ê mà mình mới biết là ở Hàn cũng có cái Amber Alert đến bên Mỹ luôn nha. Chứ hồi đó giờ mình ở Việt Nam lại đi chơi mấy nước khác là chưa bao giờ thấy cái này luôn á, qua Mỹ mới biết á. Rồi vậy là kết thúc 2 ngày siêu vui ở Hàn Quốc rồi. Bây giờ nhờ mình phải ra sân bay đi về Việt Nam thôi. Video đã rất là dài luôn rồi. Mình rất là biết ơn bạn nào mà đã xem được đến đây, nhưng mà ráng coi hết nha. Phần sau vẫn còn nhiều điều thú vị lắm. Mình đã gộp vô hết thành một video cho các bạn xem dễ xem luôn rồi đó. Còn bây giờ thì tụi mình đã check in xong rồi. Bây giờ đói quá cho nên là tụi mình sẽ ăn sáng ở cái khu này nha. Tại sáng sớm cho nên là mình chỉ gọi một phần cơm với lại canh kim chi thôi. Chuyến bay từ Seoul về Sài Gòn thì cũng chỉ có 5 tiếng thôi, cho nên mình cũng không có quay gì nhiều, chủ yếu là quay đồ ăn thôi à. Chuyến này thì mình sẽ có một bữa ăn, mình chọn ăn khoai tây với lại thịt gà. Còn chị mình thì ăn cơm trộn với bò nha. Món của chị mình thì hồi tháng 1 mình về Việt Nam mình đã ăn rồi, cho nên là mình sẽ đổi qua món mới. Phần của mình có cái salad này, nó là khoai tây với lại đậu que mà nó cứ chua chua kỳ kỳ sao á. Còn gà thì nó juicy khá mềm ngon. Còn khoai tây này thì mình rất là thích ăn khoai tây nên khoai tây nào mình cũng ngon hết. Rồi sau đó là mình sẽ tráng miệng bằng kem dâu nha. Kem dâu này cũng khá là ngon, cái hãng này chắc của Hàn á, nhưng mà ăn ngon nha, thích nha. Ăn no rồi thì mình chợp mắt một tí, mở mắt ra là đã tới thành phố Hồ Chí Minh rồi, yeah. Vậy là chuyến bay 18 tiếng từ Mỹ về Việt Nam cũng hoàn thành. Thấy mấy cái tòa nhà cao cao, ôi rồi ôi nhớ biết bao luôn đi. Về tới nơi là mình phải ăn cái gì các bạn? Mình phải ăn tàu hũ nóng. Về tới thấy một cái là xà vô liền luôn. Cô ơi múc cho con 10 ly nha cô. Mà các bạn biết một ly bao nhiêu không? Có 10.000 thôi. Ngon, siêu ngon luôn. Mà bên Mỹ đâu có đâu, thèm muốn chết luôn. Về ăn quá trời ăn luôn. Đợt này mình về Việt Nam chưa tới 2 tuần nữa, cho nên mình cũng không đi chơi đâu hết. Mình chỉ có toàn đi ăn với đi chơi một vòng thôi. Cho nên mình sẽ cho các bạn coi sơ sơ mình đã đi đâu nha. Đây là một cái món ăn sáng mà mình siêu thích luôn, là xôi lá cẩm với lại cái bánh tráng gạo màu trắng đó đó. Đương nhiên là mình không thể nào không uống cái trà sữa yêu thích của mình được, Sunday Basic. I love Sunday Basic, có 68.000 thôi mà một đống topping vậy á, mình thích uống topping nhiều hơn uống trà sữa nữa. Xong rồi mình ghé siêu thị mình mua da ua, tại vì da ua ở Mỹ quá dở. Xong rồi bữa nay mẹ mình còn mua cua Cà Mau về để làm cua sốt tiêu đen lại cua sốt me, xong rồi có sò huyết, ốc hương rồi mực nữa. Trời nó ngon thì thôi nhé luôn, ăn chấm bánh mì. Xong rồi sau đó thì nhà mình sẽ đi lượn một vòng bờ kè rồi đi ăn phở nha. Cái quán phở Võ Quốc này thì mình không thích bằng cái quán phở Việt Nam, nhưng mà bữa nhà mình đi thì cái quán phở Việt Nam nó đang sửa rồi nên phải qua đây ăn. Cái quán này chỉ được cái là cái sân vườn đẹp thôi, mà còn lại mình thấy bình thường. Xong rồi ghé thử cái quán cà phê này, nước bình thường nhưng mà quán đẹp. Ở trên lầu của cái quán cà phê là một cái store này, nó bán mấy cái đồ rất là dễ thương, có mấy cái mô hình để custom luôn, siêu hay luôn á. Rồi qua một ngày nọ thì mình đi ăn mì tàu với ba mình. Chiều là thời gian yêu thích của mình để mình đi ăn vặt thì mình sẽ ăn bánh khoai mỡ chiên. Tối nay tụi mình sẽ ăn gà sốt bơ tỏi thảo mộc của Texas Chicken nha. Hôm nay thì mình có kèo đi chơi go-kart với chị em họ của mình ở Thảo Điền nha. Chỗ này là Infinity Racing ở trong Vincom Megamo Thảo Điền trên tầng 5 á. Lần này là lần thứ 2 mình chơi ở đây rồi cho nên là mình đã lái xe mạnh dạn hơn. Đây là cái giá vé của nó nha. Tụi mình đi buổi tối cho nên giá vé cho beginner là 330.000 một người. Nhưng mà mình đi 6 người cho nên chỉ phải trả cho có 5 người thôi, do nó đang có deal á. Mình nhớ không lầm giá cho một cái session đó thì mình được lái 8 phút hay sao á. Trong vòng 8 phút đó bạn lái được bao nhiêu vòng quanh cái track đó thì tùy bạn, nhưng mà trong vòng 8 phút thôi. Từ lúc mà mình khám phá ra được cái bộ môn này là mình siêu ghiền luôn á, nhưng mà nó khá là mắc cho nên là mình không có đi được nhiều á, với lại phải đi đông nữa, đua với nhau nó mới vui. Đó, cái này là mình chưa nhấn hết ga hết số đâu, cho nên chỉ được top 3 thôi. Lần sau mà chơi nữa mình sẽ đạp hết ga hết số luôn. Đó, best lap của mình thì mình chạy được trong vòng 56 giây rưỡi. Rồi cho kẻ chiến thắng post vài dáng nha. Sau đó tụi mình ghé tới cái tiệm photo booth này ở cùng tầng để chụp hình một tấm để làm kỷ niệm nha. Trời ơi siêu ổn cái quán của người ta luôn á. Photo object này có nhiều phòng chụp lạ lạ đẹp lắm, nhưng mà tụi mình đông quá chỉ có thể chụp cái chỗ metro này thôi. Rất là Hàn Quốc luôn. Bù lại hôm bữa đi Hàn chưa kịp chụp photo booth, lại chưa có đi cái metro tàu điện ngầm gì hết trơn á.
Rồi đó, làm trò khùng trò điên xong là cũng xong rồi đó. Đây là hình nha. Hay là tắm cuối cùng anh. Chạy go kart xong thì tụi mình thấy chưa có đã, chưa có đủ mệt cho nên là qua đây quần tiếp. Ê, cái trò này mình không biết cái tên gọi của nó là cái gì luôn á, nhưng mà mình thấy ở trên cái feed của mình lâu lắm rồi, bây giờ mới có dịp chơi. Trời ơi, siêu vui mà siêu mệt luôn á. Chạy xà quần hoài không có thắng được. Thắng qua được có mấy ván thôi à. Mình chơi có 15 phút thôi mà đứa nào đứa nấy mồ hôi một kê hả. Rộng rã luôn. Chơi cái này bao giảm cân luôn nha các bạn. Trời ơi, quá trời mồ hôi nhễ nhại luôn á, thiệt luôn á. Mà trong cái bữa mình đi là có nguyên một đám mấy đứa nhỏ Hàn Quốc nó cũng vô chơi. Nó chơi 30 phút 1 tiếng vậy á. Nó chơi xong nó ra ngoài nó nghỉ uống nước xong nó vô nó chạy tiếp. Quá trời luôn. Còn mấy đứa này là cũng hơi già rồi cho nên là cái sức khỏe nó không có được như ý á. Cho nên là chạy một tí là muốn khùng luôn rồi. Trời ơi, mồ hôi quá trời. Hên mà camera này nó không có tiếng á. Chứ nó có tiếng là cái hiện trường ở chỗ đó nó hỗn loạn luôn á bạn. Mà cũng la có một tí khúc đầu rồi khúc sau chạy đuối la hết nổi. Chơi xong là cũng gần 10 giờ đêm thứ bảy rồi các bạn. Nhưng mà ở đây đâu phải là ở Mỹ đâu. Mall 7-8 giờ đóng cửa đâu. Tụi mình đang ở Sài Gòn. Cái culture sống về đêm là rất là nhộn nhịp luôn. Tôi yêu cái culture đó. Và bây giờ tụi mình sẽ đi ăn kem để bù lại cho những cái sự nóng nực và những cái giọt mồ hôi đã phải tuôn ra trong khi mà chơi cái trò chạy lộn đó. Cái tiệm Sao Sao này cũng phải gọi là high end ở thành phố Hồ Chí Minh đó. Nhưng mà nhìn giá nè, trời ơi, nó ngon nhưng mà giá nó còn rẻ hơn Cold Stone nữa. Rất là ngon luôn. Mình thích mấy cái kem mà handmade tại chỗ như vậy nè. Rất là kiểu xứng đáng với giá tiền á. Đã vậy còn chịu khó tạo ra mấy cái vị special mà mấy tiệm khác không hề có á. Bữa đó mình ăn ly 2 viên là 150 mà 2 vị mình lựa đều nằm trong cái bảng premium nên nó sẽ có phụ phí cộng thêm. Mình chọn 2 vị, một vị là Butterscotch Bourbon là thêm 15.000. Còn vị còn lại là Perricord Black Winter Truffle là thêm 25.000. Coi như tổng ly kem của mình là 190.000. Nhưng mà cái vị Winter Truffle nó siêu ngon luôn á, mình rất là thích luôn á. Cho các bạn coi đường ở Thảo Điền lúc gần 11 giờ đêm nha. Siêu đông vui luôn á. Cũng trễ rồi, phụ huynh của mấy đứa nhỏ nó hối rồi cho nên là tụi mình sẽ đi về thôi. Trong một buổi sáng nào đó mình không nhớ thì mình có đi ăn bún riêu ốc với lại ba mình nữa đó. Có ốc nè, chấm với lại nước mắm rất là ngon luôn. Bún riêu cũng ok. Người ta có bán cả nước sâm với lại nước lá tía tô nữa. Tất cả đều rất là ngon luôn. Nước lá tía tô màu hồng này lúc đầu mình tưởng khó uống nhưng mà nó rất là ngon, nó dễ uống lắm. Qua một buổi sáng khác thì mình có ghé mini stop để mua cái bánh mochi chấm kem này nè. Tại vì mình rất là thèm, mình rất là thích ăn cái bánh mochi chấm kem này. Mà tới nỗi mà mình qua Mỹ mình vẫn phải làm để mình ăn á. Và một buổi sáng khác thì mình đi ăn cơm tấm. Ở Sài Gòn thì không thể nào mà không ăn cơm tấm được. Đây là cái quán cơm tấm ruột của mình. Mình ăn phần sườn trứng có giá là 45.000. Có bữa thì mình đi chợ với bà ngoại. Ngoại đi chợ mua hến về xào cho mình ăn. Đây là chợ Việt Nam này nha. Chợ này chợ gần nhà mình. Mình rất là thích ăn cơm với lại hến xào luôn. Siêu ngon. Xong rồi ngoại có mua cho mình chè bưởi nữa. Chè bưởi rất là ngon, mình rất là thích ăn chè bưởi. Với lại là có sầu riêng nữa. Và một buổi tối khác thì mình có đi ăn cái nhà hàng dim sum Chi Tao Bao này ở Trần Khắc Trân quận 1 với lại ba mẹ mình. Đây là một trong 2 quán dim sum mà mình thích nhất ở Sài Gòn. Một là cái này, hai là cái Kowloon Bin Sut ở bên quận 5 á. Cái quán này ăn khá ngon và giá cả cũng hợp lý nữa. Sau đó thì tụi mình đi ăn tráng miệng bằng kem nha. Quán này là Avocado, mình thấy cũng lâu rồi nhưng mà bây giờ mới có dịp thử. Bữa đó mình ăn 2 viên, 2 vị, một vị classic là Red Berry Sorbet với lại một vị seasonal là tiramisu. Món tiếp theo không thể không ăn đó chính là món bánh căn. Mình rất là yêu bánh căn luôn. Ngoài bánh khọt ra mình rất yêu bánh căn luôn. Nhưng mà bánh căn bên này kiếm không ra luôn. Cho nên là mình phải về Sài Gòn là mình phải ăn cái chỗ này là cái chỗ ruột của mình ở ngay nhà. Mà hình như món bánh căn Canich hả? Mình thấy mấy bạn ngoài Bắc cũng không biết mà mấy người bên này cũng ít người biết lắm luôn á. Rất là ngon luôn á. Chỗ này vừa local mà vừa hidden nữa, chủ yếu là dân xung quanh tới ăn thôi à. Cô này là người Phan Rang vô làm bánh căn với lại nhiều món khác nữa nhưng mà mình toàn ăn bánh căn thôi, mình chưa có ăn mấy món khác bao giờ hết. Mình hay gọi cái phần thập cẩm 55.000 là có 8 cái, nhiều lắm nha, ăn no á. Là nhân, mực, tôm với lại thịt. Tiếp theo không thể thiếu là sữa tươi trân châu đường đen của Xiên Phu Tan. Ở bên kia mình phải chạy lên Lost mới có lận nhưng mà ở đây rất là ngon. Hơi mắc xíu 68.000 nhưng mà siêu ngon. Top những thứ không thể thiếu khi đi du lịch Việt Nam. Top 1 ăn vặt trà sữa cá viên chiên. Cái chỗ này mình ăn là cái chỗ ở ngay nhà thờ Ba Chuông nhưng mà mình thích cái chỗ bào quán hơn mà tại bữa này đi thử thôi. Xong rồi mình cũng có tới thử cái chỗ Eleven Garmentory này đang rất là viral mà mình thấy mấy cái đồ local brand này không có cái nào hợp với mình hết. Cho nên là mình vẫn trung thành với lại cái app giỏ màu cam thân yêu của mình. Nói thiệt là qua tới đây là mình nhớ mỗi Shopee thôi á. Cái Temu nó không có bằng, mình nó quảng cáo nhiều lắm luôn á. Với lại nó cũng không có mấy cái đồ mà brand kiểu toàn đồ linh tinh không à. Mình xài Temu với lại Amazon là cho đỡ nhớ Shopee thôi. Chứ các bạn thấy cái giỏ hàng Shopee của mình lúc nào cũng 99 cộng không? Mình cứ bỏ sẵn hết giỏ hàng vậy. Chừng nào mình về Việt Nam cái là mình xả liền luôn. Đó, sơ sơ vậy thôi đó là cái vali nó muốn nghẹt luôn rồi đó. Hello các bạn, hôm nay mình sẽ unbox Sony Angel. Mình mua ở Hàn Quốc nha. Mình mua có một box thôi. Mình rất là ghét cái con này. Con này mà ra là mình giục luôn nha. Mình không có thích cái con này một xíu nào hết. Ok, bây giờ mình sẽ mở nha.
Mình không có dục đâu. Sáng hôm trước khi về lại Mỹ thì mình có đá một tô phở rồi lên máy bay đi về thôi. Chắc là mình sẽ nhớ Việt Nam lắm, lần sau mình quay lại mình sẽ ăn măng cụt. Đợt này mình về tháng 4 là chưa tới mùa măng cụt, trời ơi không có được ăn. Lần sau mình chắc chắn mình sẽ ăn măng cụt. Mình sẽ ăn 10 kg luôn cho đã. Chuyến bay về lại hàng transit thì cũng chỉ có 5 tiếng thôi, cho nên mình vẫn sẽ có một bữa ăn. Hôm nay mình sẽ chọn ăn món mì gì đó lạ lắm mình cũng không biết nữa. Bên cạnh đó thì cũng có một phần salad nhỏ nhỏ và một cái bánh mì đã ăn với bơ. Điểm cộng là không có bị khô. Cùng lúc đó tụi mình cày tiếp Taxi Driver Season 3. Hôm nay chị mình ăn cơm gà nha mọi người. Cho các bạn coi tổng thể cái setup của tụi mình ngày hôm nay nha. Trời ơi, Kim Rookie quá đã luôn. Tranh thủ tận hưởng những cái phút giây thư giãn cuối cùng như thế này trước khi mà đi về đi học. Trời ơi, một đống bài kiểm tra đang chờ đợi mình đó. Cho các bạn coi cái texture của cái sợi mì hôm nay mình ăn nè. Kiểu nó hơi giống mì Ý mà nó lạ lạ sao á. Xong rồi ăn chung với lại cá ba sa hay là cá gì á, sốt cà. Rồi chén miệng bằng cái bánh bông lan lá dứa, xong rồi ngủ một cái là tới Hàn Quốc luôn. Lần này tới Hàn Quốc không được vô Hàn Quốc chơi nữa rồi. Chỉ được transit tầm 2 tiếng là bay thẳng về Mỹ thôi. Trong lúc chờ ở sân bay thì mình phát hiện ra có một cửa hàng CU ở trong này, cho nên là mình sẽ vô mình mua lên tinh nha. Ê, mình phát hiện ra trong này có cái bánh giòn xe mà bữa viral quá trời luôn nè. Bây giờ mình mới được ăn thử á, để mình mua thử cái vị matcha nha. Mà trong này cũng không có nhiều vị nên cho mình chọn matcha. Mình thấy có cái kem trái cây này nữa nhưng mà có đúng trái thơm mà mình không có thích, cho nên mình cũng không ăn kem luôn. Có sữa chuối nữa nè, cho nên mình sẽ bóc một hộp, vậy là hoàn thành được cái bữa ăn snack rồi đó. Tada, cái cục onigiri là của chị mình nha. Cái bánh giòn xay này ăn cũng được, cũng ok mà hơi ngọt. Ê, mà sao cái trường này nó làm cái bánh này để bán siêu thị vậy? Rồi lên máy bay bay về đi học thôi. Nay mình coi Zootopia phần 2 nha, tại bữa giờ mình chưa coi. Bữa nay mình chọn ăn khoai tây kiểu hash brown với lại gà sốt, còn chị mình chọn ăn sampap nha. Sampap thì đợt trước mình đi máy bay mình cũng ăn rồi, cho nên mình muốn ăn thử cái khác. Sampap với lại cơm trộn bò mà video trước mình ăn là top 2 món mà mình thấy Adriana làm ngon nhất luôn á, cho nên mình rất là recommend nếu mà các bạn có đi nha. Cái phần ăn hôm nay của mình cũng rất là ngon, tại vì mình thích khoai tây cho nên là cái khoai tây chiên hash brown này rất là hợp với mình. Gà thì cũng ngon, không có bị khô, rất là mọng nước luôn. Đây mình cho các bạn coi cách mà ăn sampap nha. Sampap này ăn rất là giống với ăn thịt nướng, nhưng mà thay vì chỉ cuốn thịt không á, thì cuốn thêm cơm nữa. Còn lại thì nó y chang à. Có thêm samjang nè, kimchi nè. Đó, xong là bỏ miệng ăn thôi. Được cái phần này, cái món tráng miệng là một cục mochi nhân đậu đỏ, mình rất là thích. Rồi quay lại với phần ăn của mình thì mình có một phần salad, mayonnaise với lại tôm, ăn cũng ok. Còn món tráng miệng là cái bánh kem này, ăn nó hơi ngán á, nó hơi bị khô. Bay được nửa chặng đường rồi nè. Fun fact, bay từ sân bay Incheon tới sân bay Lex thì chỉ mất 11 tới 12 tiếng thôi. Nhưng mà bay từ sân bay Lex về sân bay Incheon thì phải mất 13 tới 14 tiếng, tại vì nó bị ngược gió. Nói nhảm xong đi ngủ nữa là cũng gần tới nơi rồi nè. Giờ mình dậy ăn một bữa cuối nữa là đáp máy bay luôn nha. Hôm nay mình sẽ ăn cơm với lại bò, còn chị mình ăn cơm với gà hay sao á. Cơm bò này thì cũng bình thường thôi, không có gì đặc biệt hết. Có thêm nấm nữa. Ăn với cơm xong rồi ăn tráng miệng. Cái bánh brownie này thì khá ngon, ẩm, không có bị khô, ăn vừa phải. Sau 10 mấy tiếng bị bao quanh bởi biển thì mình cũng thấy đất liền rồi nè. Nhìn lại cả một cái vlog hành trình 2 tuần vừa qua nhanh như một cái chớp mắt vậy đó. Bây giờ mình phải về đi học thôi. Giờ mình ngồi edit video nhìn lại thấy nhớ Hàn Quốc ghê luôn vậy á. Lần sau mình sẽ đi Hàn Quốc nữa. Rồi không để các bạn phải chờ lâu nữa, đây là cái hồ Hàn Quốc của mình nha. Lúc đầu cái B-Blend mình tính mua sữa rửa mặt chứ không phải là cái peeling gel mà mình bóc lộn. Ê, mua đồ ở Live Young được rất là nhiều quà tặng luôn á, mình siêu mãn nguyện luôn. Ok, đến đây là hết cái vlog hành trình Spring Break 2 tuần của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi mình từ lúc mình từ Mỹ về Hàn Quốc đi chơi và về Việt Nam nữa nha. Các bạn nhớ đón xem vlog mới xem mình sẽ đi đâu chơi gì nha. Thank you các bạn.